Riêng phía xa mà là giả làm pro thiên bọt mê riêng sa cam phiếp chấm ăn. Tayarakuga. Tiếp trong. Pachagam cheyuga. Chấm ăn. Murikuga. Cắt. Ariyuga. Chênh chram. Slice cheyuga. Han chi chấm nật. Tolikalayuga. Bọ sầm bọ. Karukuga. Liêng. Vellatil karukuga. Chùm re. Unakuga. Thưa ỏi smooth. Tilapikuga. Ngao. Varukuga. Chiên. Beki cheyuga. Đột nồng. Grill cheyuga. Ang. Avil vevikuga. Chấm hồi. Ilakuga. Cô. Kalekuga. Lì. Orikuga. Chạc. Cherkuga. Bần tham. Chudakuga. Cầm đào. Tanupikuga. Thưa ỏi trò chẹ. Vilambuga. Đã bầm ra. Ruchinokuga. Pluk. Masala cherkuga. Đã krương tê. Vellam vetikuga. Chro bách tất chênh. Muduga. Crop. Orikuga. Vilambuga. Ruchinokuga. Trong chăm pịa tiếng ní chỉ riêng rồi hột tế. Châu tờ can flashcards luna, com hai anu vật chốt cạt ní, nâng rộp quan chốt tiết đòi ếch kết lại đầm chộp nơi khung ca bị bỏ nìa.